Lễ hội Nghinh Ông hàng năm không chỉ là dịp để tạ ơn, mà còn là lời khẳng định cho sức sống mãnh liệt. Đó là niềm tin sắt đá. Có ông che chở, lòng người sẽ vững, tay chèo sẽ kiên. Những chuyến ra khơi sẽ luôn không chỉ là tôm cá đầy khoang, mà còn là bình yên trở về.